Khi màn đêm buông xuống những cánh rừng mưa nhiệt đới, một sự biến đổi kỳ diệu diễn ra. Những âm thanh của ban ngày dần lắng xuống, nhường chỗ cho những tiếng động nhẹ nhàng của đêm tối. Từ bóng tối, những sinh vật của màn đêm xuất hiện, đôi cánh của chúng về, nên những hình ảnh thầm lặng trên nền trời trăng. Những loài động vật này, với những hành vi và thói quen độc đáo, mang đến một thế giới hoàn toàn, mỗi khi mặt trời lặn. Đó là loài dơi ăn quả, thường bị hiểu lầm, nhưng lại đóng một vai trò quan trọng trong sự cân bằng tinh tế của thiên nhiên. Những sinh vật này không chỉ là những kẻ săn mồi đêm, mà còn là những người bảo vệ và duy trì sự sống của rừng. Không phải là sinh vật của bóng tối, chúng là những người làm vườn thầm lặng của màn đêm, cuộc sống của chúng gắn liền với số phận của những khu rừng mà chúng gọi là nhà. Những khu rừng này, với sự đa dạng sinh học phong phú, phụ thuộc rất nhiều vào sự hiện diện của dơi ăn quả. Hãy cùng tôi khám phá thế giới hấp dẫn của dơi ăn quả và tìm hiểu tác động sâu sắc của chúng đối với hành tinh của chúng ta. Những sinh vật này không chỉ là một phần của hệ sinh thái, mà còn là những người bảo vệ và duy trì sự sống của rừng. Dơi ăn quả, với khứu giác nhạy bén và thói quen sống về đêm, bị thu hút bởi mùi thơm ngọt ngào của trái cây chín. Chúng bay qua những khu rừng rậm rạp, tìm kiếm những trái cây ngon lành để thưởng thức. Chúng đặc biệt thích sưng, xoài và các loại trái cây mềm, mong nước khác, tiêu thụ một lượng lớn mỗi đêm. Những loại trái cây này không chỉ cung cấp dinh dưỡng cho dơi, mà còn giúp chúng phát tán hạt giống, góp phần vào sự phát triển của rừng. Không giống như những loài dơi ăn côn trùng, dơi ăn quả không có khả năng định vị bằng tiếng vang. Thay vào đó, chúng sử dụng các giác quan khác để tìm đường và tìm kiếm thức ăn. Thay vào đó, chúng dựa vào đôi mắt to và khứu giác nhạy bén để định hướng trong bóng tối và tìm kiếm những loại trái cây yêu thích của mình. Những giác quan này giúp chúng tồn tại và phát triển trong môi trường khắc nghiệt của rừng nhiệt đới. Mối quan hệ giữa dơi ăn quả và rừng không chỉ đơn giản là một bữa ăn khuya. Khi chúng thưởng thức những sản vật của rừng mưa, dơi ăn quả vô tình trở thành tác nhân của sự tái sinh. Hạt của những quả mà chúng ăn được phân tán khắp nơi, mang theo trong đường tiêu hóa hoặc bám vào lông của chúng. Quá trình này được gọi là phát tán hạt giống, rất quan trọng đối với sức khỏe và sự tồn tại của vô số loài thực vật. Dơi ăn quả là loài phát tán hạt giống cực kỳ hiệu quả. Khả năng bay đường dài cho phép chúng vận chuyển hạt giống đi xa khỏi cây mẹ, giảm sự cạnh tranh về tài nguyên và mở rộng phạm vi của quần thể thực vật. Điều này đặc biệt quan trọng đối với những loài thực vật tạo ra hạt lớn, nặng mà nếu không sẽ khó phát tán tự nhiên. Thế giới của dơi ăn quả vô cùng đa dạng, với hơn 1.400 loài được tìm thấy trên khắp thế giới. Từ loài dơi hoa nhỏ bé của Đông Nam Á đến loài dơi cáo bầy khổng lồ của Úc, mỗi loài đều có những đặc điểm riêng biệt và vai trò sinh thái riêng. Một số, như dơi ăn quả màu rơm, sống rất bay đàn, tạo thành những đàn lớn hàng triệu con. Những loài khác, như dơi mũi ống sống đơn độc, thích sống một mình hơn. Một ví dụ đáng chú ý là dơi cáo bầy Madagascar, một loài cực kỳ nguy cấp chỉ được tìm thấy trên đảo Madagascar. Với sai cánh dài tới 4 feet, nó là loài dơi lớn nhất thế giới và đóng một vai trò quan trọng trong việc thu phần cho cây baobab, biểu tượng của sự đa dạng sinh học độc đáo của hòn đảo. Fanbone hiệu ứng domino tác động môi trường của việc phát tán hạt giống của dơi ăn quả. Hoạt động phát tán hạt giống của dơi ăn quả có tác động sâu sắc đến môi trường, vượt xa các loài thực vật riêng lẻ mà chúng giúp nhân giống. Bằng cách tạo điều kiện cho rừng tái sinh, dơi ăn quả góp phần cô lập carbon, giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu. Những khu rừng rậm rạp, khỏe mạnh hoạt động như những bể chứa carbon, hấp thu và lưu trữ một lượng lớn carbon dioxide từ khí quyển. Hơn nữa, việc phát tán hạt giống của dơi ăn quả thúc đẩy đa dạng sinh học bằng cách tạo điều kiện thuận lợi cho nhiều loài thực vật và động vật. Rừng đa dạng có khả năng chống chịu bệnh tật, sâu bệnh và biến đổi khí hậu tốt hơn, đảm bảo sức khỏe và sự ổn định lâu dài của các hệ sinh thái quan trọng này. Phần 5. Ngoài việc phát tán hạt giống, vai trò sinh thái rộng lớn hơn của dơi ăn quả. Mặc dù phát tán hạt giống được cho là đóng góp quan trọng nhất của chúng, dơi ăn quả đóng một vai trò đa dạng trong hệ sinh thái. Chúng cũng góp phần vào việc thu phẩn, đặc biệt là đối với những loài thực vật nở hoa vào ban đêm. Cơ thể đầy lông của chúng, khi ăn mắt hoa, sẽ dính phần hoa, chuyển phần hoa từ bông hoa này sang bông hoa khác, tạo điều kiện cho cây sinh sản. Hơn nữa, dơi ăn quả là nguồn thức ăn cho các loài săn mới như rắn, cú mèo và đại bàng, tạo thành một phần không thể thiếu của chuỗi thức ăn. Phân của chúng, giàu chất dinh dưỡng, hoạt động như một loại phân bón tự nhiên,
làm giàu đất và hỗ trợ sự phát triển của thực vật. Phần 6. Sự cân bằng mỏng manh, các mối đe dọa đối với dơi ăn quả và nơi ở trong rừng của chúng. Mặc dù có tầm quan trọng, dơi ăn quả phải đối mặt với nhiều mối đe dọa, phần lớn là do con người gây ra. Những sinh vật này đóng vai trò quan trọng trong việc thụ phấn và phát tán hạt giống, giúp duy trì sự đa dạng sinh học của rừng nhiệt đới. Nạn phá rừng, do mở rộng nông nghiệp, khai thác gỗ và khai thác mỏ, đang nhanh chóng phá hủy môi trường sống tự nhiên của chúng, khiến chúng ngày càng ít nơi trú ẩn và kiếm ăn. Những khu rừng bị tàn phá không chỉ làm mất đi nơi ở của dơi ăn quả, mà còn làm giảm nguồn thức ăn của chúng. Việc mất môi trường sống này không chỉ ảnh hưởng đến dơi ăn quả, mà còn có tác động dây chuyền đến toàn bộ hệ sinh thái. Khi dơi ăn quả không còn, nhiều loài cây phụ thuộc vào chúng để thu phần và phát tán hạt giống cũng sẽ bị ảnh hưởng, dẫn đến sự suy giảm đa dạng sinh học. Săn bắn và bức hại đặt ra thêm các mối đe dọa. Những người săn bắn dơi ăn quả thường không nhận ra tầm quan trọng của chúng đối với hệ sinh thái, và việc săn bắn không kiểm soát có thể dẫn đến sự suy giảm nhanh chóng của quần thể dơi. Ở một số nền văn hóa, dơi ăn quả được coi là một món ngon hoặc bị săn bắt vì các đặc tính chữa bệnh được cho là của chúng. Điều này làm tăng thêm áp lực lên các quần thể dơi vốn đã bị đe dọa bởi mất môi trường sống. Thực hành không bền vững này, cùng với việc mất môi trường sống, đang đẩy một số loài đen bờ vực tuyệt chủng. Nếu không có các biện pháp bảo vệ và bảo tồn kịp thời, chúng ta có thể mất đi những loài dơi ăn quả quý giá này mãi mãi, gây ra hậu quả nghiêm trọng cho hệ sinh thái rừng nhiệt đới. Phần 7. Người bảo vệ rừng. Vai trò của chúng ta trong việc bảo vệ những sinh vật quan trọng này. Tương lai của dơi ăn quả và những khu rừng mà chúng giúp duy trì nằm trong tay chúng ta. Những sinh vật này không chỉ là một phần của hệ sinh thái, mà còn là những người bảo vệ thầm lặng của rừng. Chúng giúp duy trì sự cân bằng tự nhiên bằng cách thu phần và phát tán hạt giống, góp phần vào sự phát triển và tái sinh của rừng. Đó là trách nhiệm chung của chúng ta để bảo vệ những sinh vật quan trọng này và đảm bảo sự tồn tại của chúng cho các thế hệ mai sau. Chúng ta có thể làm điều này thông qua các hoạt động bảo tồn cộng đồng, trồng cây và bảo vệ môi trường sống tự nhiên của chúng. Bằng cách hỗ trợ các biện pháp quản lý đất bền vững, chúng ta có thể giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường. Điều này bao gồm việc sử dụng các phương pháp nông nghiệp thân thiện với môi trường và thúc đẩy các nỗ lực tái trồng rừng. Giảm sự phụ thuộc vào các sản phẩm góp phần gây ra nạn phá rừng, như gỗ và các sản phẩm từ rừng không bền vững. Chúng ta cần nhận thức rõ ràng về nguồn gốc của các sản phẩm mà chúng ta sử dụng hàng ngày. Và thúc đẩy du lịch động vật hoang dã có trách nhiệm, chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt hữu hình. Du lịch bền vững không chỉ mang lại lợi ích kinh tế mà còn giúp nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường. Chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt hữu hình. Một hệ sinh thái rừng khỏe mạnh không chỉ là nơi sinh sống của nhiều loài động vật, mà còn là nguồn tài nguyên quý giá cho con người. Hãy nhớ rằng công việc thầm lặng của những người làm vườn về đêm này là điều cần thiết cho sức khỏe của hành tinh chúng ta. Dơi ăn quả đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự đa dạng sinh học và sức khỏe của rừng. Bằng cách bảo vệ dơi ăn quả, chúng ta không chỉ bảo tồn đa dạng sinh học, mà còn bảo vệ tương lai của rừng và vô số loài phụ thuộc vào chúng. Các nỗ lực nghiên cứu và bảo vệ dơi là một phần quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái. Chúng ta không chỉ bảo tồn đa dạng sinh học, mà còn bảo vệ tương lai của rừng và vô số loài phụ thuộc vào chúng. Hãy cùng nhau hành động để bảo vệ những sinh vật quan trọng này và đảm bảo một tương lai bền vững cho hành tinh của chúng ta.